Chào mừng Thiền sư Thích Nhất Hạnh và các vị tăng ni, cư sĩ làng Mai đã tới thăm Ủy ban. Ban tổ chức xin chân thành cảm ơn Thiền sư Thích Nhất Hạnh, một nhà văn, nhà nghiên cứu về lịch sử văn hóa, một vị cao tăng am hiểu về Phật Pháp và thiền học, đã vui vẻ nhận lời mời tới thăm Ủy ban và nói chuyện về đề tài đời sống văn hóa tâm linh của cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài. Thay mặt cho ban tổ chức, tôi xin trân trọng tới tham dự buổi nói chuyện hôm nay có ông Nguyễn Phú Bình, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao, chủ nhiệm Ủy ban người Việt Nam ở nước ngoài. Ông Trần Quang Hoan, trợ lý Bộ trưởng Bộ Ngoại giao, Phó chủ nhiệm Ủy ban người Việt Nam ở nước ngoài. Ông Phạm Khắc Lãm, nguyên Phó chủ nhiệm Ủy ban người Việt Nam ở nước ngoài, Phó Chủ tịch kiêm Tổng thư ký Hội Liên lạc người Việt Nam ở nước ngoài. Thượng tọa Thích Gia Quang, Phó ban đối ngoại, Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Tham dự buổi nói chuyện hôm nay còn có các vị lãnh đạo các cục, các vụ, cán bộ nghiên cứu của Bộ Ngoại giao, Ủy ban người Việt Nam ở nước ngoài, Ban Tôn giáo Chính phủ, Văn phòng Quốc hội, Ủy ban đối ngoại của Quốc hội, Văn phòng Chính phủ, Bộ Văn hóa, Bộ Công an, Ban đối ngoại, Ban tư tưởng văn hóa, Ban dân vận, Ban các sự đảng ngoài nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Hội Liên lạc với người Việt Nam ở nước ngoài. Ban tổ chức cũng rất hân hạnh được đón tiếp các vị là nhân sĩ, là trí thức, các nhà hoạt động văn hóa văn nghệ, các vị giáo sư tiến sĩ, cán bộ khoa học của các viện nghiên cứu, các hội khoa học và kỹ thuật cùng đông đảo các phóng viên tới tham dự buổi nói chuyện hôm nay của Thiền sư Thích Nhất Hạnh. Chương trình buổi nói chuyện thì gồm 2 phần. Sau khi Thiền sư Thích Nhất Hạnh đã trình bày sẽ là phần trao đổi câu hỏi và trả lời. Thiền sư Thích Nhất Hạnh sẽ vui lòng trả lời tất cả những cái câu hỏi của quý vị về đề tài mà Thiền sư nói chuyện hôm nay, cũng như những vấn đề mà liên quan đến Phật học và thiền học. Để bắt đầu thì ban tổ chức xin trân trọng giới thiệu và kính mời Thiền sư Thích Nhất Hạnh bắt đầu buổi nói chuyện. Xin kính mời. Các thầy và các sư cô làng Mai sẽ xướng tụng danh hiệu của Đức Bồ Tát Quan Thế Âm để làm cho không khí trang nghiêm và lắng dịu. Và các thầy và các sư cô sẽ trì tụng Nam Mô Bồ Tát Quan Thế Âm bằng tiếng Sanskrit, bằng tiếng Phạn. Và sự thực tập của chúng tôi là dùng trái tim để mà tiếp xúc được với cái khả năng hiểu và khả năng thương nó sẵn có trong mọi người và mọi loài. Thì Đức Quan Thế Âm không phải là một cái thực tại nó có ở ngoài. Đó là cái khả năng có thể hiểu, có thể chấp nhận, có thể thương yêu được. Cái khả năng đó nó có mặt trong từng tế bào cơ thể của chúng ta. Bởi vậy cho nên khi mà xướng danh hiệu Quan Thế Âm thì ta tiếp xúc được với cái năng lượng của yêu thương đó trong ta và trong những người khác. Và năng lượng đó trở thành ra một cái năng lượng tập thể và nó có thể đi vào trong tất cả mọi người chúng ta. Xướng tụng không phải bằng lời mà thôi, xướng tụng bằng trái tim, bằng cái năng lượng của niệm, của định và của tuệ. Và chúng ta có thể tham dự bằng cách là có mặt đích thực trong giây phút hiện tại. Nếu chúng ta có những cái căng thẳng, có những cái đau nhức trong cơ thể, thì chúng ta có thể ngồi buông thư. Và cái năng lượng tập thể này có thể đi vào trong cơ thể và làm lắng dịu cái cơ thể, lấy ra khỏi cái cơ thể chúng ta những cái căng thẳng, những cái đau nhức đó. Nó rất là hiệu nghiệm. Nếu chúng ta biết thiết lập thân tâm trong giây phút hiện tại, có mặt 100% tại đây và bây giờ và buông thư thì cái chuyện này nó sẽ xảy ra chắc chắn. Nếu chúng ta có những cái nỗi khổ, niềm đau, những cái đau buồn ở trong trái tim, chúng ta có thể mở trái tim ra để cho cái năng lượng tập thể của thương yêu đó nó đi vào, nó ôm ấp, nó chuyển hóa, và chúng ta sẽ cảm thấy nhẹ nhàng hơn sau 10 phút thực tập. Và nếu chúng ta có một người thân đang ở nhà bệnh nặng, đang ở nhà thương, không có đến đây được, mà nếu chúng ta muốn truyền về nhà cái năng lượng tập thể của thương yêu này, thì chúng ta chỉ cần nghĩ tới người đó, hình dung tới người đó, hoặc gọi tên người đó một cách im lặng
thì cái năng lượng này sẽ được truyền về ngay rất là mau chóng. Nam mô Avalokiteshvaraya, đó là tiếng Sanskrit của câu Nam mô Bồ Tát Quan Thế Âm. Trí tuệ bừng lên đó biển tài, đứng yên trên sông sạch trần ái. Cam lộ chữa lành cơn khổ, bền hào quang quét sạch bụi nguy tai. Liệu biết phất bày muôn thế giới, sen hồng nở hé vạn lâu đài. Cúi đầu ca ngợi dâng hương thỉnh, xin nguyện từ bi ứng hiện ngay. Nam mô Bồ Tát Quan Thế Âm, Nam mô Bồ Tát Quan Thế Âm. Nam mô Bồ Tát Quan Thế Âm.
Truyền thống của làng Mai á, thì trong buổi nói chuyện thỉnh thoảng chúng ta nghe tiếng chuông, và khi nghe tiếng chuông thì chúng ta ngừng nói, ngừng nghe, ngừng suy nghĩ, và chúng ta trở về với hơi thở, và chúng ta thở vào và thở ra có ý thức. Thở vào tôi biết rằng sự sống đang có trong tôi và xung quanh tôi. Thở ra tôi mỉm cười với sự sống đang có trong tôi và xung quanh tôi. Lâu lâu mình dừng lại, mình thở như vậy thì mình có thể ngồi chơi với nhau lâu hơn. Đó là cái mục đích, một cái sự nhìn nghỉ. Sư cô Đặng Nghiêm là Tri Chung Bell Master hôm nay.
Sư cô này đã tốt nghiệp bác sĩ y khoa, đã ra làm việc mấy năm rồi, mà sao đi tham dự khóa tu thì thấy thích quá đi, cho nên đã đi xuất gia và nghĩ rằng đi xuất gia thì mình sẽ giúp được nhiều người hơn và làm nghề bác sĩ. Hôm nay có làm tri chung. Kính thưa liệt vị, tôi nhớ là có một cái hôm đó tôi tiếp một cái phóng viên của tờ báo San Francisco Chronicle. Tôi ngồi ở tu viện Kim Sơn, có những cái cây redwood đan mộc rất là lớn, và tôi tiếp ông ta ở dưới một cái khóm đan mộc chừng là 10 cây. Ông phóng viên này đã lái xe từ San Francisco tới, và ông leo núi, và ông muốn viết một bài về thiền tập, về cái phương pháp và thực tập mà chúng tôi đang quảng bá ở Hoa Kỳ và ở các nước Âu Châu. Thì hồi đó có một sư chú đem trà ra cho chúng tôi. Thì tôi mới đề nghị với ông là ông quên cái bài viết của ông đi, để ông có thể để ra 3 phút mà uống trà thôi, hoàn toàn tập trung vào sự uống trà. Mà tôi nói cho ông nghe thế nào gọi là thiền trà. Thiền trà là mình có mặt đích thực thân và tâm trong giây phút hiện tại, để mình có thể nhận diện được cái chén trà và mình uống trà hoàn toàn trong cái giây phút hiện tại đó. Cái phương pháp của chúng tôi thực tập á, mà chúng tôi chia sẻ với người Tây phương á, là làm thế nào để mình sống được những cái giây phút của đời sống hàng ngày của mình cho thật sâu sắc, để mình đừng có hối tiếc ngày mai. Và ông phóng viên này đã thực tập rất giỏi, và trong khi ông uống trà với chúng tôi thì ông hoàn toàn quên cái bài viết của ông đi. Và nhờ quên được cái bài viết của ông đi cho nên ông đã viết một bài rất là hay. Đó là cái bí quyết. Thường thường những cái phóng viên của tờ New York Times hay là Washington Post hay là The Boston Globe, khi mà muốn viết một cái bài về thiền tập á, thì chúng tôi yêu cầu các vị phải ở lại và tu với chúng tôi 7 ngày trước khi chúng tôi đồng ý để cho các vị phỏng vấn. Tại vì nếu quý vị tới và phỏng vấn liền thì quý vị không có một cái kinh nghiệm tối thiểu nào hết về cái sự thực tập. Mà lạ thay, rất có nhiều phóng viên chấp nhận điều kiện đó, cũng như là ở Paris đó, tờ báo Elle của các cô Parisien đó, về chùa của chúng tôi là Làng Mai ở vùng Đọc Đôn, và các sư cô đưa ra điều kiện là nếu bà muốn phỏng vấn chúng tôi thì bà phải tu với chúng tôi 7 ngày. Bà đó đã ở lại 7 ngày để tu trước khi được phỏng vấn. Và tại vì nếu mà mình không có một cái kinh nghiệm trực tiếp đó, thì cái bài viết mình không có giá trị. Thiền tập là như vậy. Thiền tập là sự sống chứ không phải là lý thuyết. Sau khi phỏng vấn rồi thì tôi đưa ông phóng viên báo San Francisco Chronicle ra ngoài bãi đỗ xe, và tôi chỉ cho ông cái phương pháp thiền hành, nghĩa là đi trong chánh niệm, walking meditation. Thiền hành tức là đi như thế nào mà mỗi bước chân của mình nó giúp cho mình trở về với giây phút hiện tại, để mình có thể tiếp xúc được với những cái mầu nhiệm của sự sống trong cái giây phút đó. Tại vì cái khuynh hướng của chúng ta là chạy về tương lai. Chúng ta tin rằng hạnh phúc nó khó có được ở trong giây phút hiện tại, và chúng ta nghĩ rằng chúng ta còn thiếu một vài điều kiện nữa của hạnh phúc mà chúng ta phải đi tìm ở tương lai.
và do đó chúng ta hy sinh cái giây phút hiện tại để đi tìm hạnh phúc ở tương lai. Và cái thái độ đó nó đã trở thành ra một cái tập khí, nghĩa là một thói quen, và chúng ta luôn luôn có khuynh hướng muốn xông xáo đi về tương lai, và ít người trong chúng ta có cái khả năng an trú trong hiện tại để có thể tiếp xúc được với sự sống một cách sâu sắc trong giây phút hiện tại. Và thiền hành tức là mỗi bước chân phải đưa lại cho mình cái vững chãi, cái thảnh thơi, và giúp cho mình tiếp xúc được với những cái mầu nhiệm của sự sống đang có mặt trong giây phút hiện tại. Và mỗi bước chân như vậy nó nuôi dưỡng mình, nó trị liệu mình. Tại vì trong chúng ta nó có cái áp lực trong cơ thể, cũng như trong tâm hồn nó có cái áp lực, nó có sự căng thẳng, và nó làm cho chúng ta không có hạnh phúc. Thì cái ông phóng viên này, ông là thật giỏi. Và sau khi tiếp nhận 5 phút những cái chỉ dẫn về thiền hành, thì ông ta đã bước đi được những cái bước vững chãi và thành thơi. Và tới nửa đường thì tôi đề nghị ông ngừng lại, và tôi nói này ông bạn, ông nhìn lên trời đi, và ông thực tập nhìn trời cho sâu sắc. Thở vào tôi thấy trời xanh, và thở ra tôi mỉm cười với trời xanh. Làm thế nào để mình đầu tư 100% cái tâm và cái thân mình trong cái chuyện tiếp xúc với một trời xanh, và mình phải tiếp xúc thật sâu sắc với một trời xanh đó. Thì ông ta vui lòng đứng lại để thực tập. Và sau đó ông nói rằng, thầy ơi, cả cuộc đời tôi chưa bao giờ tôi nhìn trời xanh như thế. Tôi chưa bao giờ nhận diện được cái sự có mặt của trời xanh một cách sâu sắc như thế. Tôi còn nhớ trong cái tác phẩm L'étranger của Albert Camus, có câu chuyện của anh chàng tử tù tên là Merson sắp bị tử hình. Thì cái ngày chót đó, anh chàng không biết sao đó, mà có một sự may mắn nào đó, mà một cái giây phút ý thức nó xảy ra tới cho anh chàng. Anh chàng nằm ngửa trong cái gian phòng giam của anh ta ngẩng lên, thấy có một cái cửa tò vò, và anh ta đột nhiên tiếp xúc được với cái khung trời xanh nhỏ bé. Và từ đó trở về sau, anh sống trong cái ý thức mầu nhiệm, là cuộc đời hết sức là mầu nhiệm. Và những cái giây phút còn lại của anh ta sống hết sức là có ý. Và đến khi có một ông cha muốn gõ cửa vào để mà làm lễ rửa tội trước khi đi tử hình, thì anh ta rất là không muốn tiếp ông cha. Anh ta nói cái thời gian của mình để sống còn rất là ít, mà tiếp ông cha này nó mất thời giờ lắm. Và trong cái tác phẩm của Albert Camus thì Bergson đã nói rằng cái ông cha đó chưa chắc ông đã có cái tuệ giác, ông đã có cái ý thức mà mình có, cái moment de conscience, le moment de conscience, cái giây phút ý thức rằng mình đã có mặt, và màu trời xanh nó đang có mặt trên mình. Và trong đạo Phật nói đến cái tỉnh thức, tại vì chữ Bút có nghĩa là tỉnh thức, Buddha là người tỉnh thức, là người ý thức được rằng mình đã có mặt, và mình đã có mặt cho nên mình có khả năng tiếp xúc với tất cả những cái mầu nhiệm của sự sống cũng đang có mặt. Thì Bergson tự nói rằng cái ông cha đó không có được cái ý thức về sự sống như mình đang có. Cái ý thức đó nó đang ở trong mình. Ông cha này, ông sống như một người chết. Nguyên văn là in vi cam amor, he lives like a dead man. Tức là khi mình sống mà mình không có cái ý thức minh mẫn rằng mình đã có mặt để mình có thể tiếp xúc sâu sắc với sự sống, thì mình sống như là những cái xác chết. Và nếu mình nhìn xung quanh mình thì mình thấy có bao nhiêu người đang mang cái tử thi của họ đi vòng quanh, họ không có thực sự sống, tại vì họ không có khả năng có mặt thật sự thân và tâm nhất như trong cái giây phút hiện tại. Và vì vậy cho nên họ không thực sự sống. Và vì vậy cho nên cái sự thực tập là làm thế nào mình tỉnh dậy để mình thực sự sống và tiếp xúc với sự sống mầu nhiệm.
ý thức được sự sống trong tôi và xung quanh tôi. Thật ra tôi mỉm cười với sự sống. Tiếng chuông nó là một cái phương tiện để giúp mình trở về với giây phút hiện tại, để mình có thể tiếp xúc được với sự sống màu nhiệm. Và bút tiếng Phạn nó có nghĩa là thức dậy, tỉnh thức, thực sự có mặt. Và Buddha là người tỉnh thức, là người đang có mặt thật sự. Và Buddhism là cái con đường tâm linh, nó giúp cho mình sống tỉnh thức trong từng phút từng giây. Thì nếu quý vị hỏi Thầy Nhất Hạnh dạy cái gì ở bên Mỹ, ở bên Âu Châu mà người ta theo nhiều như vậy, thì tôi xin trả lời rằng nó rất đơn giản. Tôi chỉ bày cho người ta cái phương pháp sống như thế nào mà giúp cho họ sống sâu sắc được từng giây phút của đời sống hiện tại, và sau này họ sẽ không hối tiếc. Chắc quý vị còn nhớ cái hôm mà Thúy Kiều đi bẻ rào mà sang thăm Kim Trọng đó, thì nhân cái dịp mà gia đình đi ăn dỗ ở quê ngoại đó, thì Thúy Kiều lấy cớ nhức đầu hay đau bụng gì đó ở nhà đó, thì cái chủ đích của cô ta là có dịp để đi sang thăm người yêu. Thì sang ở bên đó gần một ngày, giờ thấy chiều về rồi thì chiều tới chiều xuống rồi thì thấy nếu mình ở thêm thì bất tiện, cho nên mới về. Về nhà thì thấy gia đình chưa về, thấy tiếc, lại đi qua một lần nữa. Và khi mà Thúy Kiều đi qua lần thứ hai thì Kim Trọng đang ngồi ngủ gục ở trên án thư. Sinh thì nửa tỉnh nửa mê đó. Sinh còn tự án thiêu thiêu, nửa chừng như tỉnh nhà chiều như mê. Thì cái tiếng chân của Thúy Kiều trên sỏi nó làm cho anh chàng thức dậy. Thì trong cái trạng thái nửa tỉnh nửa mê đó, thì Kim Trọng mới hỏi: này em có thật là em đó không? Hay là đây là một cái hình ảnh trong giấc mơ? Bâng khuâng đỉnh giáp non thần, còn ngờ giấc mộng đêm xuân mơ màng. Anh chàng tưởng đó, không biết đó là sự thật hay là giấc mơ. Thì Kiều trả lời như thế này: khoảng vắng đêm trường, vì hoa nên phải đánh đường tìm hoa. Bây giờ rõ mặt đôi ta, biết đâu rồi nữa chẳng là chiếm bao. Hai câu đó rất là xuất thần. Nếu bây giờ tôi có mặt đây và anh có mặt đây, em có mặt đây và anh có mặt đây, nếu trong giây phút hiện tại mình không có nhận rõ cái mặt nhau và biết được cái sự có mặt đích thực của nhau trong giây phút này, thì sau này tất cả đều trở thành một giấc chiêm bao mà thôi. Bây giờ rõ mặt đôi ta, biết đâu rồi nữa chẳng là chiêm bao. Mình sống với người đó 10 năm, 20 năm, 30 năm, nhưng mà mình có khi nào có những giây phút ngồi xuống để nhìn cái người đó cho thật rõ hay không? Hay là mình sống vội vàng, mình nói với nhau những câu vội vàng để rồi mình đi theo những cái dự án của mình, những cái lo lắng của mình, những cái sở thích của mình, và có thể là mình sống với người đó 10 năm, 20 năm, nhưng kỳ thực mình chưa thực sự sống với người đó một cái giây phút nào gọi là sâu sắc hết. Vì vậy cho nên đôi ta ở đây có thể mình với là bà mẹ của mình, hay là mình với cha của mình, có thể là mình bận rộn quá, mình chưa bao giờ nhìn ngắm người cha của mình để có thể thấy được, có thể cảm nhận được cái sự có mặt đích thực của ông trong đời sống của mình. Và đến khi ông mất rồi thì lúc đó mình mới tiếc. Thường thường là chúng ta tiếc và chúng ta khóc. Chúng ta khóc đó không phải là chỉ vì đau thương mà thôi, vì chúng ta giận chúng ta là trong khi chúng ta được thân phụ còn sống, hay là thân mẫu còn sống, hay là người yêu còn sống, chúng ta đã quá bận rộn, chúng ta đã không có cái thời giờ để tiếp xúc một cách sâu sắc và sống với người đó. Bây giờ đây thì quá muộn rồi, và cái khóc của chúng ta có thể là biểu lộ cái sự hối hận của chúng ta mà thôi, chứ không phải là đau thương, không phải chỉ là đau thương mà thôi. Có một lần tôi đi thiền hành một mình từ cái thất ngồi yên của tôi lên thiền đường,
Và đêm đó trăng sao rất là đẹp. Thì tôi nhìn lên mặt trăng và tôi mỉm cười mặt trăng. Tôi nói rằng mặt trăng ơi, ta biết là ngươi có đó và ta cảm ơn ngươi, ta rất hạnh phúc. Thì tôi nói chuyện với mặt trăng. Cái đôi ta có thể là mình với mặt trăng, đôi ta có thể mình là mình với sự sống. Và nếu mình không có ý thức minh mẫn trong cái giờ phút hiện tại thì mình không có tiếp xúc được với cái gì sâu sắc hết, và cuộc đời của mình rốt cuộc nó chỉ là một giấc chiêm bao mà thôi. Vậy thì bút có nghĩa là thức dậy, và người nào mà thức dậy được thì gọi là Buddha. Chúng ta hết người nào có khả năng thức dậy được và có khả năng có mặt một cách đích thực trong giờ phút hiện tại thì người đó có khả năng tiếp xúc được sâu sắc với sự sống. Và sự sống có biết bao nhiêu là màu nhiệm ở trong ta cũng như là quanh ta. Đức Thích Ca nói rằng đừng luyến tiếc quá khứ, đừng lo sợ tưởng tới tương lai. Quá khứ thì không còn, mà tương lai thì chưa tới. Kẻ thức giả an trú vững chãi và thành thơi trong giây phút hiện tại. Theo cái giáo lý này thì quá khứ không còn, mà tương lai thì chưa tới. Sự sống chỉ có mặt ở trong giây phút hiện tại. Bởi vậy cho nên nếu chúng ta bỏ mất cái giây phút hiện tại, tức là chúng ta bỏ mất sự sống. Chúng ta có ước hẹn với sự sống, có rendezvous với sự sống. Và cái rendezvous đó, cái ước hẹn đó xảy ra trong giây phút hiện tại. Mà nếu chúng ta chỉ bươn chải về tương lai, chỉ lo lắng về tương lai mà chúng ta dẫm lên hiện tại mà đi thì chúng ta đánh mất cái hẹn của chúng ta với sự sống. Cho nên cái sự thực tập căn bản là bằng cái hơi thở, bằng bước chân mình trở về với giây phút hiện tại để mình tiếp xúc một cách rất là sâu sắc với những cái mầu nhiệm của sự sống nó đang có mặt trong giây phút hiện tại. Ví dụ như mình tập như thế này, thở vào tôi ý thức về hai mắt của tôi, thở ra tôi mỉm cười với hai mắt. Thì khi mà mình thực tập như vậy thì mình có ý thức rằng mình có hai con mắt, và hai con mắt này sáng. Và hai mắt sáng là một điều kiện của hạnh phúc. Có một cái thiên đường của màu sắc, của hình ảnh, và mình chỉ cần mở mắt ra là mình có thể tiếp xúc được với cái thiên đường đó. Những người đã mù rồi thì không có thể nào hưởng được cái thiên đường của màu sắc, của hình dạng. Chúng ta nhờ có đôi mắt và đôi mắt sáng, và vì vậy cho nên cái thiên đường đó là của chúng ta. Chúng ta có thể tiếp xúc với cái thiên đường đó bất cứ lúc nào, giây phút nào. Thì chúng ta có những điều kiện của hạnh phúc như vậy trong nội thân, và chúng ta cũng có những cái điều kiện hạnh phúc như vậy ở ngoài. Và nếu chúng ta biết trở về với giây phút hiện tại và chúng ta nhận diện được những cái điều kiện hạnh phúc đã và đang có mặt thì chúng ta có thể hạnh phúc liền lập tức mà chúng không cần đi về tương lai nữa. Cái bài tập mà tôi thường đưa cho thiền sinh là lấy một tờ giấy và một cái bút, ngồi xuống gốc cây để ghi xuống những cái điều kiện hạnh phúc mà mình đang có. Ban đầu mình tưởng rằng một trang thì nhiều quá, và một trang thì lớn quá, mình có thể ghi xuống được những cái điều kiện hạnh phúc mà mình có. Nhưng mà nếu mình có một chút kiên nhẫn và mình ngồi xuống thì mình sẽ thấy rằng 2 trang giấy này không có đủ để cho mình ghi những cái điều kiện hạnh phúc mà mình đang có. Thật ra trở về với giây phút hiện tại và nhận diện được những cái điều kiện hạnh phúc mà mình đang có thì tự nhiên cái hạnh phúc đó nó tới liền lập tức. Và chúng ta không có cần thêm tiền bạc, không cần thêm giàu sang, không cần thêm danh vọng, không có thể cần thêm quyền hành. Người Pháp họ có cái bài hát gọi là Qu'est-ce qu'on attend pour être heureux. Chúng ta đợi cái gì nữa mà không có hạnh phúc liền bây giờ đi. Thì cái bài hát đó nó cũng căn cứ trên cái tuệ giác đạo Phật, tức là những điều kiện hạnh phúc của chúng ta đã có dư dả ngay trong giây phút hiện tại. Rồi khi mình trở về với giây phút hiện tại, không những mình tiếp xúc được với những cái mầu nhiệm của sự sống, nó có tính cách nuôi dưỡng và trị liệu được cho mình. Rồi mình trở thành tươi mát, mình trở thành dịu ngọt, và mình chia sẻ được cái hạnh phúc đó cho những người thương của mình. Tại vì thương yêu có nghĩa là có mặt cho người mình thương yêu. Nếu mình có mặt thì làm sao mình thương yêu được?
Và vì vậy cho nên mình phải có mặt cho người thương yêu. Nếu mình bận rộn quá, nếu mình bị cuốn theo những cái dự án của mình và mình không có thời giờ để nhìn người yêu, để ngồi với người yêu, thì mình không có khả năng thương yêu. Vì vậy cho nên thương yêu có nghĩa là có mặt cho người yêu. Je suis là pour toi. I am here for you. Mà cái sự có mặt đó nó phải có phẩm chất. Cái sự có mặt của mình là cái quà tặng quý nhất mà mình có thể đưa cho người yêu. Nhưng mà cái sự có mặt đó nó phải có phẩm chất cao. Nghĩa là cái sự có mặt của mình phải là một cái sự có mặt tươi mát. Nó phải là một cái sự có mặt ngọt ngào. Thì nó mới là một cái tặng phẩm đáng để dâng tặng cho người yêu. Và nếu mình không có khả năng trở về với giây phút hiện tại để tiếp xúc với những cái mầu nhiệm, những cái hiện tượng tươi mát, có khả năng nuôi dưỡng và trị liệu trong cuộc sống, thì làm sao mình có được sự tươi mát và ngọt ngào đó. Cho nên sự thực tập của mình là trở về với giây phút hiện tại để tiếp xúc được với tất cả những cái gì mầu nhiệm, những cái gì tươi mát, những cái gì huyền diệu trong cuộc sống, để mình được nuôi dưỡng, để mình được trị liệu và để mình có được sự có mặt tươi mát và ngọt ngào. Và với cái sự có mặt tươi mát và ngọt ngào đó, mình hiến tặng cho người mình thương. Có một người thương gia rất là giàu có. Hôm đó, ông ta được nhắc rằng là ngày mai là ngày sinh nhật của đứa con trai. Thì ông ta mới nhìn đứa con trai, ông hỏi rằng: này con muốn cái gì mai bố sẽ mua cho con. Thì đứa con trai nó không biết trả lời làm sao hết. Tại bố nói rất là giàu, muốn cái gì thì bố nó mua cho hết. Nhưng mà nó đâu có cần gì đâu. Nó rất cần một cái, mà cái đó khó quá, đó là sự có mặt của bố. Tại vì bố quá giàu và bố phải để hết tất cả thời giờ, cái sinh mạng của mình để theo đuổi cái sự nghiệp của mình, cái doanh nghiệp của mình. Và bố không có thời giờ cho mẹ, bố không có thời giờ cho con. Và cái doanh nghiệp đó là một cái tên độc tài, nó lấy hết cả thời giờ, nó lấy hết cả năng lượng của bố. Và vì vậy cho nên bố không có thời giờ cho bố để bố sống, và bố không có thời giờ cho mẹ và hiến tặng những cái gì quý giá, tươi mát và ngọt ngào của mình cho mẹ. Tại vì bố có rất nhiều lo lắng, có nhiều khắc khoải, có nhiều tính toán. Bố không có thời giờ để tiếp xúc với trời xanh, mây trắng, chim hót, thông reo, hoa nở. Và làm gì bố có những cái tươi mát đó để cống hiến cho mẹ. Với lại bố bận rộn quá, không có mặt được cho mẹ và không có mặt được cho con của mình. Và sau khi suy nghĩ một hồi thì đứa con nó nói: con đâu có cần gì đâu, con chỉ cần bố thôi. Đúng là như vậy. Đó đúng là câu trả lời đích thực. Nó có một người cha, nhưng kỳ thực nó giống như là không có cha. Tại người cha đã bị cuốn theo cái sự nghiệp rồi, cái doanh nghiệp rồi. Cho nên cái phẩm chất của sự sống nó tùy theo ở cái thời giờ của mình có. Mình phải có thời giờ, mình phải có cái sự có mặt tươi mát và ngọt ngào, thì mình mới có gì để hiến tặng cho người mình thương. Thì nếu người bố đó biết thực tập, thì người bố đó sẽ ngồi xuống một lát, để ra vài ba phút để thở vào. Tôi biết rằng có sự sống trong tôi và xung quanh tôi. Thở ra tôi mỉm cười với những cái mầu nhiệm sự sống trong tôi và xung quanh tôi. 1-2 phút như vậy thì người bố trở thành ra tươi mát, trở thành ra có mặt đích thực. Và người bố tới với người con, nhìn thẳng vào mắt con, và người bố nói rằng: con ơi, con có biết gì không, bố đang thực sự có mặt cho con đây. Đó là cái quà quý nhất. Cái quà quý nhất mà một người yêu có thể hiến tặng cho người yêu là sự có mặt của mình. Và hơn nữa, nếu mình biết thực tập thì đó là sự có mặt tươi mát và ngọt ngào. Nếu ông lái xe mà ông cứ tiếp tục ông nghĩ tới những cái vấn đề của ông, những cái dự án của ông, và ông quên đi rằng là bà đang ngồi cạnh ông,
thì bà bị loại ra khỏi cái vùng chú ý của ông. Và nếu sống mà mình không có sự chú ý của người yêu thì mình không có cảm tưởng là mình được thương yêu. Thương yêu tức là được công nhận rằng có mặt. Cho nên khi mà mình có mặt rồi á, thì mình có điều kiện để công nhận sự có mặt của người kia. Mình nói rằng, này em có biết là anh đang có mặt cho em đây hay không? Do you know that I am here for you? Và khi mà mình có mặt rồi á, thì mình mới có cái tư cách để công nhận sự có mặt của người kia. Cái hôm đó đi thiền hành, tôi công nhận sự có mặt của mặt trăng. Tôi nói rằng, mặt trăng ơi, ta biết em có đó và ta rất là hạnh phúc khi em đang sáng ở trên trời. Mặt trăng là người yêu. Mình có biết bao nhiêu là cái mình yêu trong sự sống. Một giọt nước trong, một cái liễu rũ, tất cả những cái đó đều là có thể đem lại cho mình cái hạnh phúc hết. Đâu có phải là chỉ có danh vọng, quyền hành, sắc dục và tiền bạc mới đem lại hạnh phúc đâu. Nếu chúng ta nhìn xung quanh, chúng ta thấy có những người rất là giàu có, rất là quyền uy, nhưng mà họ đau khổ vô cùng. Tôi đã từng gặp những người như Rockefeller hay là Ford. Rockefeller là một cái độc giả của tôi. Có một hôm á, một người thiền sinh ở Boston thấy một cái ông già mặc áo rất là cũ kỹ ngồi bên bờ sông và đọc một cuốn sách của thầy Nhất Hạnh, cuốn Peace is Every Step, an lạc từ bước chân. Và cái người thiền sinh đó mới tới gần mà hỏi rằng, này bác có biết là ở gần đây chỉ cách có mấy cái số thôi là có một trung tâm của thầy Nhất Hạnh, một cái Mindfulness Practice Center, một cái trung tâm thực tập chánh niệm ở đây. Nếu bác muốn thì chúng tôi mời bác tới đó thực tập với chúng tôi, tại vì tôi thấy bác đang đọc một cuốn sách của thầy chúng tôi là thầy Nhất Hạnh, cuốn Peace is Every Step mà ông đã đọc. Nó sờn hít nó thành rất là cũ. Thì ông ta cảm ơn, nhưng mà ông ta tiếp tục ngồi bên bờ sông với ông đọc. Và cuối cùng thì người thiền sinh từ giả đi nói rằng là, bác cho chúng tôi biết tên họ và địa chỉ để có gì chúng tôi đem xe tới chở bác đi về trung tâm của chúng tôi thực tập. Nghĩ rằng ông già kia không có xe, nhưng khi ông đó lấy cái tên ra thì người thiền sinh đọc là Laurence Rockefeller, một nhà tỷ phú bậc nhất ở tiểu bang New York. Và cái ông Bill Ford đã tới thiền viện của chúng tôi ở tiểu bang Boston để tu học một ngày một đêm. Và ông ta cho biết rằng cái cuốn Phép lạ của sự tỉnh thức, The Miracle of Mindfulness, ông đã đọc 32 lần. Và mỗi khi có những khó khăn trong cái doanh nghiệp, có những cái buồn khổ, có những sợ hãi, là ông phải tìm tới cuốn sách đó để ông đọc 32 lần và còn đọc nữa. Và cái ông Laurence Rockefeller, ông đọc cuốn Peace is Every Step là tại vì họ nói cho chúng tôi biết rằng những cái người giàu có, quyền uy lớn như vậy đó, nhưng mà sống rất là cô đơn, rất là khổ đau. Và vì vậy cho nên họ tìm cái sự an ủi trong những cuốn sách của thầy Nhất Hạnh. Tôi rất thấy làm lạ, tại vì họ đều là những người có gốc Thiên Chúa giáo. Và tại sao họ không đi tìm cái sự an ủi đó trong cái truyền thống Thiên Chúa giáo mà phải đi tìm ở sách thầy Nhất Hạnh? Thì chúng tôi khám phá ra rằng trong cái thời gian 40 năm mà chúng tôi ở Tây Phương đó, trong khi mà giảng dạy và là mai, mỗi khi chúng tôi nghe tiếng điện thoại là chúng tôi ngưng nói, ngưng nghe, trở về với hơi thở và thực tập 3 hơi thở rất là sâu sắc. Và mỗi khi nghe đồng hồ nó đánh chuông, nó chơi nhạc, mỗi 15 phút chúng tôi cũng ngưng lại để chúng tôi trở về với hơi thở, để tiếp xúc với những mầu nhiệm của sự sống trong giây phút hiện tại. Thì trong 40 năm ở tại hải ngoại đó, chúng tôi chia sẻ với Tây Phương cái sự thực tập của chúng tôi. Tây Phương họ đã có tôn giáo của họ rồi, và nền văn minh Tây Phương căn bản
là Cơ Đốc giáo. Thì tại sao mình phải đem một tôn giáo khác cho họ? Cho nên chúng tôi không có ý niệm truyền giáo, ý định truyền giáo. Nhưng mà chúng tôi biết rằng đạo Phật không phải chỉ là tôn giáo. Trong tôn giáo mình có thể tìm thấy được đức tin, niềm hy vọng, sự cầu nguyện. Ở trong đạo Phật cũng có đức tin, cũng có hy vọng, cũng có cầu nguyện. Nhưng mà đạo Phật không phải chỉ có cái đó. Đạo Phật còn là cái nguồn tuệ giác rất là sâu sắc. Là những cái phương pháp thực tập rất là hữu hiệu. Nó giúp cho mình tháo gỡ được những cái khó khăn, những cái khổ đau ở trong con người của mình. Nó giúp cho mình thiết lập được cái sự an lạc hòa bình trong nội thân của mình. Và nó giúp cho mình tái lập được cái truyền thông với những người khác và đem lại cái hiểu, cái thương và cái hạnh phúc. Và vì vậy cho nên đạo Phật không phải chỉ là một tôn giáo. Cái phần tôn giáo ở trong đạo Phật tuy là nhiều người theo, nhưng mà đó không phải là cái phần sâu sắc nhất. Cái phần sâu sắc nhất trong đạo Phật là cái tuệ giác. Cái tuệ giác nó giúp cho chúng ta thấy được cái mặt mũi của thực tại. Và cái tuệ giác đó nó có khả năng tháo gỡ, chuyển hóa, giải phóng cho chúng ta ra khỏi những cái nỗi khổ niềm đau. Và cái sự giải thoát này, cái sự cứu độ này, nó không phải là do ân huệ của một đấng thượng đế, mà do cái trí tuệ. A salvation not by grace, but by wisdom, by understanding, by insight. Insight tức là cái tuệ giác. Và trong đạo Phật đó, mình giải thoát được là nhờ tuệ giác, chứ không phải là nhờ ân huệ của một đấng thần linh. Thì nếu chúng tôi chia sẻ đạo Phật cho người Tây phương là chúng tôi không có đưa cái phần tín ngưỡng ra, chúng tôi đưa cái phần thực tập, đưa cái phần tuệ giác ra. Tại vì chúng tôi biết rằng họ đã có tôn giáo của họ rồi, tại sao mình phải đưa cái phần tôn giáo vào nữa? Và vì vậy cho nên chúng tôi chỉ chú trọng chia sẻ với họ cái phần tuệ giác và cái phần thực tập. Ở trong cái phái đoàn chúng tôi có một vị xuất gia mà ngày xưa đã làm linh mục Công giáo, có mặt hôm nay ở đây. Thì sở dĩ người đó xuất gia không phải là tại vì người đó không có thương, không có yêu mến đạo Cơ Đốc nữa, vẫn thấy rằng mình rất là khăng khít, mình rất là tin tưởng vào cái giáo lý của Đức Kitô. Nhưng mà sở dĩ mà người đó xuất gia theo đạo Phật, tại vì người đó nói rằng những giáo lý ở trong Thánh Kinh như là thương yêu, tha thứ, nó rất là rõ ràng. Nhưng mà cái phương pháp thực tập để chế tác cái sự hiểu biết, cái sự tha thứ, cái sự thương yêu thì trong đạo Phật nó rõ ràng hơn nhiều lắm. Trong đạo Phật có những cái phương pháp rất là cụ thể giúp cho mình đem lại một cái sự nhẹ nhàng ở trong cơ thể, ở trong cái cảm xúc, giúp cho mình quán chiếu để mình có thể thấy được những gốc rễ xa gần của những cái cảm xúc, những cái khổ đau, để cho mình có thể chuyển hóa được những cái khổ đau đó và mình đem lại cái an lạc, cái hạnh phúc. Và những cái phương pháp ở trong đạo Phật nó rất là thực tiễn, và chính những cái đó mà chúng tôi đem ra để mà cống hiến cho người Tây phương. Mà chúng tôi không có dùng những cái phương tiện mà truyền thông trên báo chí, nhưng mà một đồn ra 10, 10 đồn ra 100. Và vì vậy cho nên số tiền sinh tới những trung tâm của chúng tôi càng ngày càng đông. Và tuy rằng chúng tôi không có muốn người ta bỏ cái gốc rễ Cơ Đốc giáo của người ta hay là Do Thái giáo của người ta để đi theo đạo Phật, nhưng mà có nhiều người rất là muốn quy y và tiếp nhận năm giới của đạo Phật. Tôi còn nhớ ở tại miền Bắc, tiểu bang New York, ở tại Omega Institute, cái khóa tu đó là khóa tu 7 ngày và có 1.200 người Mỹ tham dự. Số người Việt tham dự ít lắm, tại vì cái số lượng người Việt mà so với số lượng người Mỹ ở Mỹ thì nó nhỏ hơn nhiều. Thành ra có thể là có 10 người Việt nhưng mà có là 1.100 người Mỹ.
Thì tôi nhớ rằng cái khóa tu đó có tới 700 người Mỹ quỳ xuống để tiếp nhận tam quy và năm giới. Đối với người Việt mà quy y tam bảo với thọ năm giới là chuyện văn hóa thôi, chuyện truyền thống thôi, nó rất là tự nhiên. Nhưng mà đối với một người Tây phương mà quỳ xuống để tiếp nhận tam quy, quy Phật, quy Pháp, quy Tăng và giữ năm cái giới đó, đó là một cái gì chỉ có thể xảy ra khi mà có một sự giác ngộ lớn, có một sự chuyển hướng lớn. Và chúng tôi đã trình bày ra năm giới như thế nào để cho tất cả mọi người đều có thể thấy được năm giới là sự thực tập. Nó có khả năng bảo vệ mình, bảo vệ gia đình mình, bảo vệ cái xã hội của mình, để cho đừng có những cái tệ nạn, những cái khổ đau, những cái hệ lụy nó xảy ra trong đời sống của mình, của gia đình và của xã hội. Thì nếu quý vị còn nhớ cái Manifesto 2000 của UNESCO phổ biến, thì quý vị biết rằng 6 điểm của Manifesto 2000 mà 75 triệu người trên thế giới đã ký, trong đó có Thủ tướng Phan Văn Khải của mình. Thì 6 điểm đó nó giống hệt, nó gần như là identic với là năm giới của Phật giáo. Rồi chúng tôi đã có cơ hội ngồi với 15-16 vị được giải Nobel Hòa bình để soạn thảo ra cái Manifesto 2000, cái tuyên ngôn 2000 để đi tới một cái thập niên, để đi tới một cái thế kỷ mất bạo động. Trong đó người ta tôn trọng nhau, tôn trọng thiên nhiên, vật, đừng có sử dụng những cái biện pháp bạo động mà làm hại sự sống ở trên trái đất. Thì nếu quý vị nghiên cứu thì quý vị sẽ thấy rằng 6 cái điểm của tuyên ngôn 2000 đó, với là năm giới, nó rất là giống nhau. Nhưng mà trình bày như thế nào để tất cả mọi truyền thống đều có thể tiếp nhận được. Cái phương pháp thực tập nó cũng đơn giản lắm và người nào cũng có thể làm được. Mà từ truyền thống nào mình cũng có thể thực tập được. Là sử dụng hơi thở, sử dụng bước chân mà chế tác ra một cái năng lượng gọi là chánh niệm. Chánh niệm mình dịch tiếng Anh là mindfulness, mình dịch tiếng Pháp là la pleine conscience, là cái năng lượng nó giúp cho mình có mặt đích thực trong giờ phút hiện tại. Khi mình thở vào mà mình thở vào có ý thức á, thì mình đem cái tâm trở về với thân, và khi cái thân với tâm nó hợp nhất lại thì mình thực sự có mặt trong giờ phút hiện tại. Mà khi mà mình có mặt trong giờ phút hiện tại là mình đang thực sự sống, đang thực sự có mặt. Và mình đang thực sự có mặt thì mình tiếp xúc được với những cái mầu nhiệm của sự sống trong giờ phút hiện tại. Nó đơn giản như thế đó. Và một cái hơi thở vào, một hơi thở ra có ý thức, hay là một bước chân có ý thức là đã chế tác được cái nguồn năng lượng mình gọi là chánh niệm hay là mindfulness. Khi mình uống trà, mà nếu mình biết rằng mình đang uống trà, tức là uống trà trong chánh niệm. Khi mình bước một bước chân mà mình biết rằng mình đang bước chân, tức là bước trong chánh niệm. Khi ăn cơm, mình có thể ăn cơm trong chánh niệm. Và cái người thực tập đó là có ý thức về tất cả những gì đang xảy ra trong giờ phút hiện tại. Và vì vậy cho nên mình có thể định nghĩa rằng chánh niệm tức là cái năng lượng nó giúp cho mình nhận diện được cái gì nó đang xảy ra ngay bây giờ, ngay ở đây. The kind of energy that help us to realize what is going on in the present moment. Và cái đó ai cũng làm được. Ai cũng có thể rửa bát trong chánh niệm, xúc miệng trong chánh niệm, đánh răng trong chánh niệm, và tưới hoa trong chánh niệm. Như vậy có nghĩa là mình có mặt đích thực trong từng giây phút của sự sống hàng ngày, và mình sống sâu sắc được cái đời sống hàng ngày của mình. Nó đơn giản như thế đó. Nhưng mà mình phải cần tập luyện một chút thì mình mới làm được.
và nhất là khi mình sống trong một cái tập thể mà người nào cũng làm như thế thì mình làm rất là dễ. Nếu quý vị đến thăm làng Mai ở bên Pháp thì quý vị thấy rằng các thầy, các sư cô, các vị thiền sinh, người nào cũng đi từng bước thảnh thơi an lạc. Thì nối trong vài đồng hồ quý vị sẽ tham dự vào, và đến lượt quý vị cũng có thể đi được những bước chân thảnh thơi an lạc. Bước chân nào cũng vững chãi, bước chân nào cũng thảnh thơi, và bước chân nào cũng giúp cho quý vị có thể tiếp xúc được với những màu nhiệm của sự sống. Và một ngày sống ở làng Mai là nhiều lắm, tại vì mình sử dụng 24 giờ đồng hồ rất là đầy đặn. Thức dậy miệng mỉm cười, 24 giờ tinh khôi, xin nguyện sống trọn vẹn, mắt thương nhìn cuộc đời. Đó là một bài kể trong rất nhiều bài kể mà thiền sư đạo thuộc lòng. Khi mình thức dậy một cái thì mình thấy rằng một cái tặng phẩm lớn của đất trời đã đem tới cho mình, đó là 24 giờ tinh khôi của một ngày. Đó là món quà lớn lắm. Khi mà mình chết rồi, mình đã thành một cái thế ma rồi, thì mình không còn có tư cách để tiếp nhận cái món quà đó nữa. Nhưng mà mình đang còn sống, vì vậy cho nên mỗi bữa sáng mình đều có cái món quà đó rất là mầu nhiệm, 24 giờ tinh khôi. Vì vậy cho nên mình thức dậy miệng mỉm cười lên, tại vì có món quà rất là lớn, và mình muốn đừng có làm hư cái món quà đó. Món quà đó như là một cái tờ giấy trắng tinh mà mình có thể tha hồ viết hoặc vẽ lên cái gì mình muốn. Và có khi mình vô ý mình làm hư tờ giấy thì cái 24 giờ tinh khôi cũng vậy, nó rất là trinh nguyên. Và nếu mình có cái nghệ thuật, nếu mình có cái cảnh giác, chánh niệm, thì mình có thể làm cho 24 giờ đồng hồ đó là 24 giờ đầy đặn, tròn đầy, đẹp đẽ, hạnh phúc, đầy tình thương. Và đó là cái nghệ thuật. Thì người nào mà thức dậy mà không có 24 giờ đồng hồ như là một cái tặng phẩm, nhưng mà biết bao nhiêu người đã làm hư 24 giờ đồng hồ đó, và có được bao nhiêu người trong chúng ta biết cách xử lý để 24 giờ đó trở thành 24 giờ rất đẹp, đầy tình thương, đầy hạnh phúc. Thì đó là sự tu tập. Và cái chìa khóa là chỗ mình phải có chánh niệm, phải có cái ý thức, mình phải trân quý được từng giây từng phút của đời sống hàng ngày. Thức dậy miệng mỉm cười, nó có lý do để mình mỉm cười là tại vì mình có món quà quá quý là 24 giờ đồng hồ, 24 giờ tinh khôi. Cho nên xin nguyện sống trọn vẹn. I vow to live fully these 24 hours. Tôi hứa hẹn, tôi nguyện rằng tôi sẽ sống một cách thật đầy đủ, thật sâu sắc 24 giờ đồng hồ đó, nếu không thì uổng. Và trong suốt thời gian đó, tôi sẽ sử dụng con mắt từ bi, con mắt thương yêu để nhìn mọi người, mắt thương nhìn cuộc đời. Mắt thương nhìn cuộc đời là dịch trực tiếp từ Kinh Pháp Hoa ở trong cái phẩm Phổ Môn. Mình nói rằng từ nhãn thị chúng sinh. Từ nhãn thị chúng sinh là lấy con mắt từ bi để nhìn các loài chúng sanh. Khi mà mình lấy con mắt thương để nhìn thì không bao giờ mình đau khổ hết. Mình không bao giờ giận hờn trách móc, tại vì mình hiểu được và mình thương được. Thì khi mà có cái hiểu, cái thương ở trong trái tim rồi thì mình không có đau khổ nữa. Mình không có giận hờn, mình không có trách móc, mình không có bực bội nữa. Và chính cái người sử dụng con mắt thương là người có hạnh phúc trước. Rồi chính những cái người mà được nhìn bằng con mắt thương là cũng nhận được hạnh phúc, tại vì cái ánh mắt của ông này sao mà dễ chịu quá đi. Ông nhìn mình không bằng sự trách móc hay là hờn giận, mà ông nhìn mình bằng con mắt thương. Vì vậy cho nên cái người nhìn bằng mắt thương là người hưởng được cái hạnh phúc tốt nhất. Rồi cái người được nhìn bằng con mắt thương cũng thấy rất là dễ chịu. Vì vậy cho nên nếu chúng ta là một thầy giáo, là một ông cha, là một bà mẹ, một viên chức, một cán bộ, mà nếu chúng ta biết sử dụng cái phương pháp nhìn mọi người bằng con mắt thương yêu thì chúng ta có hạnh phúc trước, và tất cả những người chúng ta tiếp xúc được trong ngày cũng có hạnh phúc. Và mắt thương nhìn cuộc đời tuy là nó có 5 chữ, nhưng mà đó là sự thực tập rất là sâu sắc của Bồ Tát Quan Thế Âm. Và chúng ta nếu muốn, chúng ta cũng có thể thực tập như vậy. Chúng ta nhìn mẹ, nhìn cha, nhìn anh, nhìn chị, nhìn em, nhìn con cái, nhìn người bạn hôn phối bằng con mắt thương, thì ta sẽ không còn trách móc, ta sẽ không còn hờn giận, và ta khỏe trong lòng, và người đó cũng thấy hạnh phúc. Và khi mà tôi xuất gia làm chú tiểu năm 16 tuổi đó,
Thì cái cuốn sách đầu tiên mà các thầy bắt tôi học là một cuốn sách gồm có vào khoảng 50 bài thơ như vậy, hoặc là 50 bài kệ. Và mỗi bài kệ là để áp dụng vào một cái trường hợp. Ví dụ như là khi mình múc nước để rửa tay thì mình phải có một bài kệ để rửa tay, để mình có hạnh phúc trong khi rửa tay. Khi mình mặc áo vào và gài khuy thì mình phải có bài kệ để mà gài khuy, và trong khi gài khuy như vậy có ý thức sống sâu sắc cái giây phút gài khuy và có hạnh phúc. Và vì vậy cho nên cái đời sống của một chú tiểu, của một người tu nó đầy thi ca, là tại vì bất cứ giờ phút nào trong đời sống hàng ngày cũng có một bài thơ đi theo hết. Thì cái bài đầu tôi nhớ là cái bài thức dậy, và ngày xưa thì nó bằng chữ nho, nhưng bây giờ thì mình có tiếng Việt. Thức dậy miệng mỉm cười, 24 giờ tinh khôi, xin nguyện sống trọn vẹn, mắt thương nhìn cuộc đời. Thì khi mà mình sống được như vậy, mình tiếp xúc được với những cái mầu nhiệm của sự sống, mình có hạnh phúc hơn, thì mình có dư khả năng để ban phát hạnh phúc cho những người xung quanh. Với lại sự có mặt đích thực của mình trong cái hiện tại có thể giúp mình xử lý được những cái nỗi khổ niềm đau mà nó dâng lên từ cái tiềm thức của mình, từ cái tàng thức của mình. Tại vì chúng ta đã tiếp nhận được gì từ tổ tiên và cha mẹ chúng ta. Chúng ta tiếp nhận những cái niềm vui, những cái hạnh phúc, những cái trí tuệ, những cái kinh nghiệm của tổ tiên, nhưng mà chúng ta cũng tiếp nhận từ các ngài những cái nỗi khổ niềm đau, những cái khó khăn mà các ngài chưa có chuyển hóa được, và các ngài đã truyền lại cho chúng ta, và chúng ta có những cái gen đó ở trong từng tế bào của cơ thể. Và khi những cái nỗi khổ niềm đau đó nó phát hiện thì mình phải có mặt đích thực để mà chăm sóc cho nó. Và nó sự có mặt đích thực của mình trong giây phút hiện tại, nó có thể làm được hai công việc. Thứ nhất là nó tiếp xúc những cái gì mầu nhiệm tươi mát để mình được nuôi dưỡng, và thứ hai là để mình có cơ hội quản lý và chuyển hóa được những nỗi khổ niềm đau của mình. Và cái phương pháp là một cái phương pháp hết sức là mất bạo động. Ví dụ như là một cái cơn giận nó trào lên, thì mình biết rằng cái đó là một cái nó có nền tảng trong cái chiều sâu của tâm thức. Chúng ta ai cũng có cái hạt giống của sự giận hờn, nhưng mà chúng ta, những người mà không biết thực tập á, thì chúng ta cứ để cho cái hạt giống của sự giận hờn được tới tầm mỗi ngày, và nó trở thành ra một hạt giống rất là lớn. Còn nếu chúng ta biết thực tập trong đời sống hàng ngày thì chúng ta không có để cho cái hạt giống giận hờn đó nó được tới tầm bởi chúng ta và bởi những người xung quanh. Vì vậy cho nên hạt giống đó nó chỉ nhỏ thôi, và mỗi khi cơn giận nó nổi lên thì cơn giận đó mình có thể xử lý được một cách dễ dàng. Thì khi mà cái cơn giận đó, cái năng lượng của cái giận đó nó trào lên, thì người biết thực tập lập tức nắm lấy hơi thở, nắm lấy bước chân để chế tác cái năng lượng gọi là chánh niệm, mindfulness. Và dùng cái năng lượng này, thứ hai này, để nhận diện và ôm lấy cái năng lượng đầu, tức là cái năng lượng của sự giận hờn.